nếu mà đã nói đến cái word in context ấy, thì mình sẽ mặc định là mình biết là mình phải chú ý hoàn toàn về cái context. Và context là gì? Là những cái xung quanh, đúng không? Thì mình đã học rồi. Nhưng mà bây giờ làm sao để mình có thể ứng dụng được? Thì bây giờ anh sẽ giải 10 câu cùng với các bạn để xem từ cái gọi là cái quy luật chung ấy là nó sẽ như thế nào. Các bạn cũng chắc chắn các bạn làm xong các bạn cũng sẽ để ý được cái quy luật chung của như cái này như thế nào. Khi mà họ hỏi một cái từ điền vào chỗ trống, đúng không? Thì cái từ này chắc chắn sẽ có cái gì đó nó bổ sung theo, nó bổ trợ theo, kiểu như là nó định nghĩa cho ấy. Bây giờ này, although the, thứ nhất là những cái từ quan hệ như từ although này mình phải để ý. The playwrights hoped that their play would be something. When performed live, critics generally agree that the production and performances had the opposite effect, wearing audiences instead of energizing them. Thế thì bây giờ mình sẽ có rất là nhiều từ quan hệ. Thứ nhất là từ although này, although. Thứ hai là từ instead of, đúng không? Instead of có nghĩa là trái ngược, và although cũng có nghĩa là trái ngược. Thì bây giờ instead of energizing them thì nó sẽ là làm weary. Đấy, đây là giải thích, đúng không? Phải when này kia có nghĩa là nó giải thích. Thì bây giờ nó sẽ gì? Cái này là instead of energizing them và cái này là weary này. Thì và cái này là although nữa, hai cái phủ định bằng một vế khẳng định, khẳng định, đúng không? Thì energizing nó sẽ bằng nghĩa với từ ở trong ô trống này. Ok, mình thử quay lại nhé. Đọc lại này. Đầu tiên khi mà mình đọc mình sẽ thấy để ý được là nó sẽ có although. Although the playwright hoped that their play would be something, critics agree that the production and performances had the opposite effect. Đấy, opposite effect. Có nghĩa là trái ngược với cái này chính là cái weary. Và đồng nghĩa với cái này là từ sau instead of có nghĩa là energizing them, đúng không? Thì energizing them sẽ cùng nghĩa với cái này. Thì multifaceted là sai này, realistic là sai và subtle cũng sai luôn. Rousing, arouse có nghĩa khơi gợi, rousing có nghĩa là activate hay là những thứ như thế. Nếu câu C, các bạn có thể đọc cái giải thích nhưng mà anh nghĩ là giải thích nó không sát đâu, không đúng đâu. Rồi tiếp, mình sẽ đến với câu câu này. Bạn Bách cứ gõ tất cả các câu mà bạn đã làm rồi đi, rồi bạn cứ tiếp tục làm để anh xem thử đáp án của bạn như nào luôn. Đến câu này nhé. Bicycle sharing system allow users to rent a bicycle at one location within a city and return it to many other designated location in that city, which can cause serious problems of bicycle supply and user demand within the city's system. So this uses open source data and statistical modeling to identify when a high number of users making one-way trips is likely to leave some locations within the system something, bicycles and other areas with insufficient supply. Thì bây giờ mình có thể thấy là từ chữ N này. Đây, cái câu ngay đằng trước nó gọi là nó gần như là đồng nghĩa với câu ngay đằng sau nó luôn này. Bicycle sharing system allow user to rent a bicycle at one location and return it to any other designated location. Rồi gây đến một cái problem. Đó, bây giờ mình sẽ thấy là nói chung các cái câu mà nó điền vào ô trống ấy thì nó dựa vào ngữ cảnh rất là nhiều, và khi mà đã dựa vào ngữ cảnh rồi ấy thì mình đọc những cái câu ngay đằng trước hay ngay đằng sau nó, đó mình đọc qua mình sẽ biết được luôn. Đây thì sẽ thấy cái này sẽ là gọi là một cái quá đông còn một cái quá thưa, đúng không? Cái này insufficient rồi thì cái này phải là packed, crowded này, ví dụ như thế, crowded. Đó, thế thì susceptible, contingent, depleted of có nghĩa là hết, cạn kiệt. Còn saturated là gì mình không biết, nhưng mà nó là câu cuối cùng. Saturated nghĩa là gì? Là đông ấy. Là rất, một cái thị trường mà nó saturated có nghĩa là một cái thị trường có rất là nhiều người cạnh tranh, được chưa? Rồi, câu này thì cả hai bạn để đúng. Bạn Bách cố gửi cho anh cái đáp án nhé để anh check thử cái progress của bạn như nào. Rồi đến với câu này. Osage Nation Citizen. Rồi câu này bắt đầu có sự phân hóa. Randy Tinker-Smith produced and directed the ballet, which vividly chronicles Osage history and culture. Telling Osage stories through ballet is something choice, because two of the foremost ballet dancers of the 20th century were Osage.
Sister Mariah and Mohetoshi. Thì bây giờ mình thấy là cái cách kể qua ballet nó như thế nào, nó liên quan đúng không, gọi là liên quan đi, bởi vì là nó đây, những người múa ballet đầu tiên là người Osage, và bây giờ người ta kể lại cái lịch sử người Osage bằng ballet thì nó như thế nào, nó hợp lý đúng không? Suitable, được chưa? Determine là sai này, và bạn Kiên chọn determine thì kiểu determine là định sẵn đấy, là nói trước, định sẵn thì nó không đúng trong cái ngữ cảnh này. Nếu mà định sẵn thì không không phải là chỉ có người người Osage ballet mới có thể chronicles được cái lịch sử của người Osage đúng không? Định sẵn là chỉ có như thế được thôi, là gọi là predesignated đấy, là định mệnh ấy, kiểu thế, là không được, là arbitrary và unpredictable đều không được luôn. Nhưng rồi câu A, đến với câu câu này. Câu này thì rồi cái từ này mình mới học ngày hồi thứ ba luôn, thì có tất cả các bạn gõ cho anh cái từ đồng nghĩa với từ này là gì đây này. Câu A, còn nhớ không? Các bạn gõ vào khung chat từ đồng nghĩa với từ này là gì. Cũng là nhưng mà không phải là unsolvable. Hôm nay lớp mình suy nghĩ hơi nhiều nên là các bạn cố gắng trả lời, bởi vì là anh sẽ theo dõi nhé. Không phải unsolvable thì khác. Decipher là gì? Còn hồi hồi thứ ba anh mới nhắc luôn ấy. Đấy, không xem lại bài này. Từ mới là phải xem lại nhé. Đúng rồi, là understand, được chưa? Từ này đồng nghĩa với decipherable. Decipherable. Nó sẽ bằng nghĩa với understand, được chưa? Thế indecipherable là understand hay là kiểu can't understand ấy. Không có ununderstandable đâu, nhưng mà nói chung là nó không hiểu được. Indecipherable, không thể giải mã được đấy. Đấy, bạn Tâm nói đúng, nhưng mà tìm cái từ đồng nghĩa của decipherable nhé. Thì bây giờ mình thấy ornamental, cái khoan, đấy là anh mới hỏi trước thôi, nhưng mà bây giờ mình đọc nữa nhé. In the indigenous intercropping system known as the Three Sisters, maize, squash and beans form a something web. Bây giờ các bạn thấy từ web này, web là một mạng lưới đúng không? Thế bây giờ mình xem thử cái nào nó, thực chất cái này là một cụm cố định luôn đấy, nếu mà các bạn đã gặp qua cụm này rồi các bạn cũng không cần phải loại suy nữa, nó rất là dễ luôn. Of relations, maize provides the structure on which the bean vines grow. The squash vines cover the soil, discouraging competition from weeds, and the beans aid their two sisters by enriching the soil with essential nitrogen. Thì bây giờ mỗi cái là một việc đúng không? Thì một cái hệ thống này làm việc rất là lành mạnh, kiểu liền mạch với nhau, rất là liên kết với nhau. Ornamental là trang trí, không phải là indecipherable là rất là khó hiểu, nhưng mà bây giờ mình hiểu được mà. Obscure là mập mờ hay là bí ẩn, bí hiểm. Intricate là một cách liền mạch, liên kết. Intricacy là những cái thứ liên kết với nhau ấy. Rồi, nên câu D. Xem thử câu này là câu một 2 3 4. Cuối mấy câu này câu số mấy rồi? Câu một này, câu 2 này, câu 3 này, câu 4. Thứ tư xem thử một. Đấy, cũng không đúng nhiều đâu. Rồi, đến với câu này. Số này 68. Câu này 68. The printing of Virginia Woolf's novel featured a creative gì đấy between Woolf and her sister Vanessa Bell. Thế thì bây giờ between nhá. Bây giờ mình có cái từ between có nghĩa là anh nghĩ là sẽ có hai thứ. Một là gì? Similarity between hay là differences between. Có thể là như thế. Nhưng mà mình xem thử như thế nào. A talented painter, Bell worked closely with Woolf to create original cover art for most of the novels. Printing feature a creative between Woolf and her sister. À, Bell worked closely with Woolf to create and có nghĩa là hai người này không không phải là so sánh, anh nhầm, không phải là so sánh, nhưng mà hai người này mối quan hệ cộng tác với nhau đấy.
rebellion, partnership, có thể partnership, discovery, có B, được chưa? Đấy, đáp án bạn Bách đâu rồi? Em vẫn chưa thấy nào. Bạn Bách có đấy không? Có, đợi tìm máy em nên nó hơi bị giật giật. Đợi tìm. Rồi bạn gõ vào trong khung chat cho anh nhé. Đến với câu này thì câu này mình cũng làm rồi đúng không? Cái này mình đọc cái ngữ cảnh thôi. Bây giờ này, have we got to part? I'm afraid so. It's a very painful parting. It is always painful to part from the people whom one has known for very brief space of time. The absence of old friend one can endure with equanimity, but even a more momentary separation from anyone to whom one has just been introduced is almost unbearable. Thì bây giờ cái này unbearable thì cái này mình có thể là gọi là bearable, chịu đựng được, là tolerate, được chưa? Encourage là sai, persist là sai, regret cũng sai nốt. Rồi đến câu này. Câu này thì xem thử. Hmm. The spacecraft OSIRIS-REx briefly made contact with asteroid 101955 Bennu in 2020. NASA scientist Danielia, there's something, reports that despite facing the unexpected obstacle of a surface mostly covered in boulders, OSIRIS-REx successfully something, a sample of surface, gathering. Đấy, đây là modifier. Modifier anh thấy rất là mừng ở khi mà làm những cái câu mà gọi là wording context ấy. Modifier nó gọi như là giveaway luôn. Bây giờ nó gatheringly collected thôi. Câu B, được chưa? Đến với câu này. Parasitic dodler plant increases its reproductive success by flowering at the same time as the host plant it has latched onto. In 2020, Zhengzhu Wu and his colleagues determined that the tiny dodler achieves this gì đấy with its host mối quan hệ giữa host và này by absorbing utilizing protein and the host produces when it's about to flower. Bây giờ mình dựa vào câu trước nó nói là at the same time. Đó, at the same time là synchronization, được chưa? Hibernation là ngũ đông sai, prediction cũng sai, moderation cũng sai nốt. Câu A. Rồi đến câu 73. 73 thì Sumerian civilization which lasted about 3300 to 2000 BCE. Many concepts that persist into present day civilization. Đấy. For example, the first description, the first này, of the 7-day week appears in Sumerian epic of Gilgamesh. Transform, introduce, inherited, overlooked. Introduce, được chưa? Cái này introduce bởi vì the first description. Đó. Nói chung các bạn để ý là những cái câu mà nó có câu hỏi, câu fill in the blank bằng từ hợp lý nhất ấy thì nó sẽ có thứ nhất là dấu hai chấm này, thứ hai là modifier này, thứ ba là although, however, các thứ như thế để mình có thể nhận định được cái mối quan hệ giữa các câu và giữa cái từ. Nói chung cái từ đấy không phải là cái từ random đâu, nó luôn luôn có một cái mang sắc thái nghĩa nặng nhất trong cái câu đấy để họ có thể gọi là contrast được, được chưa? Tiếp đến với câu 74. 74 thì physicist Joseph Weber performed something work in gravitational wave research in the 1960s and 1970s, conducting key experiments that scientists later used as the basis for their own investigations that led to the first verified detection of a gravitational wave in 2015. Performed work gì đấy in gravitational wave research in this basis thì cái nền tảng là foundational, supplementary là bổ trợ, repetitive là lặp lại, ineffective là không hiệu quả, sai. Câu A, được chưa? Câu 75 này. 75 này, câu 74 đấy. As an architect in Los Angeles in the 1950s, Helen Liu Fong became known for avoiding something designed in her buildings. Instead of using standard shapes and colors, she typically explored innovative forms and daring hues. Avoiding something instead of using standard shape. Cái này thì họ cũng đang gọi là giải thích những câu đằng trước này. Instead of này, using standard shapes có nghĩa là cái từ mình cần tìm là gì, là nó phải ngược lại đúng không? Nên là không có standard là creative, có thể creative này. À khoan, không standard thì
À đây, avoiding, phủ định nhé. Avoiding là một câu phủ định nên là creative là cái dạng đúng rồi, nhưng mà nhớ là có avoiding đằng trước nên là mình không thể chọn creative được. Bold cũng không được luôn. Mình phải chọn cái gì nó cổ hữu ấy, avoiding sự cổ hữu ấy. Đấy, đồng nghĩa với standard. Cho dù đây là instead of đúng không? Nhưng mà cái này là lại thêm một vế phủ định nữa. Phủ định này. Nên cái này phải là khẳng định. Được chưa? Nên là nó phải cùng nghĩa với từ standard, traditional. Được chưa? Câu C. Ừm, câu này như là mình không làm rồi đúng không? Đấy, đó là 10 câu. Các bạn thấy là có một cái quy tắc chung ấy là nó sẽ luôn luôn cho các bạn keys. Thì những cái câu này nó không hề khó đúng không? Và hầu hết các câu mà các bạn sẽ gặp nó sẽ cũng như y chang như thế này, nó không hề khó. Nhưng mà như thế nào? Nó sẽ đương nhiên sẽ có những câu khó 3/3, nhưng các bạn cũng đừng có sợ bởi vì những câu đấy nó sẽ trừ ít điểm. Và những câu mà nãy giờ các bạn làm ấy, các bạn đúng cũng khá là nhiều đấy, nhưng mà gọi là chưa đúng hết hoàn toàn đâu. Thì bây giờ các bạn, anh nói thật nhé, phải về nhà phải xem lại bài chứ không thể để đó không là được. Bởi vì là anh đang nghĩ như thế này là anh sẽ cho các bạn học hết tuần này, rồi tuần sau anh sẽ cho các bạn nghĩ ở nhà tự học hay là xả hơi các thứ như thế này kia, có vấn đề gì khó thì cứ nhắn anh. Còn các bạn đã nộp học phí rồi anh sẽ refund lại. Bởi vì là anh nghĩ nếu mà mình học nhiều quá ấy, tuần sau mà mình học quá căng thì các bạn cũng sẽ không có hiệu quả lắm, và nên dành thời gian các bạn ở nhà chú tâm vào vào bản thân mình để tập trung vào giải những câu của mình. Nếu mà có câu hỏi gì cứ gọi anh, để nếu mà anh rảnh anh sắp xếp được thì anh có thể gọi riêng cho từng bạn. Còn học chung một lớp như thế này thì nó sẽ gọi là áp lực hơn, và nó sẽ kém hiệu quả hơn so với một tuần cuối cùng ấy. Đấy nên là anh nghĩ là tuần cuối anh sẽ cho các bạn nghỉ ngơi một chút và tự học ở nhà. Các bạn đã đóng đóng học phí của 2 tuần thì anh sẽ refund lại. à, thì tiền bạc thì là vấn đề cuối cùng với anh thôi, nhưng mà chẳng qua là anh thấy các bạn cũng dạo gần đây cũng hơi áp lực ấy. Nhưng mà thì áp lực là đúng thôi, đây là tuần tuần áp áp chót thì nó phải áp lực thì đương nhiên rồi. Nhưng mà tuần cuối cùng thì anh muốn các bạn xả hơi một chút. à, chỉ ôn lại bài thôi, không học cái gì mới cả. Ôn lại và à, tìm hiểu kỹ, sửa lại những cái lỗi mình đang có hay là mình có thể sửa ấy, để làm sao mình có thể đạt được cái aim của mình. Cái aim của mình là cái quan trọng nhất, không phải là cái điểm cao nhất đâu, mà phải đạt được cái aim thôi, không cần cao quá, chỉ đạt được aim thôi là đủ, ngưỡng an toàn thôi là đủ. Còn tuần sau thì anh sẽ cho, anh nghĩ là thứ bảy mình sẽ học cái buổi cuối cùng của khóa này luôn. Đấy, nói chung lớp mình khá là xuất sắc rồi, mình muốn các bạn cho ờ, có thời gian nghỉ ngơi một chút. Như thế học như thế là cũng khá là ok, khá là ổn rồi đấy. Rồi bây giờ mình sẽ, nhưng mà từ bây giờ cho đến thứ bảy thì mình vẫn học nhé, cũng không được bỏ cuộc nhé. Bởi vì là thứ bảy tuần này các bạn vẫn phải học căng mình, nhưng tuần sau thì các bạn có quyền thả lỏng hơn một chút, buông lơi hơn một chút. Đến thứ hai các bạn mới được thả lỏng, còn chủ nhật thì vẫn còn thở còn gỡ nhé. Đấy, đến câu anh sẽ cho các bạn làm gì, transition nhé. Transition thì anh cũng khá là bất ngờ bởi vì các bạn còn làm sai được ý. Và bây giờ anh sẽ muốn một chút, dive deeper into một chút cái transition. Các bạn làm từ câu 20 đến câu 30, có nghĩa trang 20 đến trang 30 đi. Cái này thì làm trong vòng cũng 10 phút đi, 10 phút thôi. 10 câu 10 phút, mỗi câu 1 phút là được. Làm càng nhanh càng tốt nhé. Làm xong sớm thì anh sẽ sửa sớm. Rồi, bây giờ đến 8:16 anh sẽ sửa bài.
Mình sẽ làm từ để anh xem từ trang mấy, 33 đến 44. Ok. Thì structure and purposes anh nghĩ là cũng là một trong những dạng big picture, nhưng nó niche hơn một chút, là nó sẽ không, cái này là cái file của anh nó lệch số một chút, chứ các bạn là 29 đến 39 ấy. Đây, bây giờ mình sẽ làm và mình sẽ nói chung là mình cũng qua những cái bước của structure and purposes, mình sẽ cố giải cái này cho nó xong luôn, bởi vì cái này nó hay hơn một chút. What is the main purpose of the text? Bây giờ mình sẽ khỏi đọc cái này nữa chứ. A number of indigenous politicians have been elected to the United States Congress since 2000 as members of the who country's two established political parties. In Canada and several Latin American countries, on the other hand, indigenous people have formed their own political parties to advance candidates who will advocate for the interests of their communities. His movement has been particularly successful in Ecuador, where Guadalupe Laurie, a member of the indigenous party known as Patacuti, was elected president of the National Assembly in 2021. Thế bây giờ cái này không phải là trace này, chắc chắn không phải là trace indigenous movement rồi. Cái này chỉ nêu ra một cái movement, một cái party thôi. To argue that indigenous politicians should form the... No, cái này không có khuyên nhủ gì hết. To highlight two approaches to achieving... Highlight thì đúng nè. Xem thử câu đề sao. To consider how indigenous politicians in the United States have influenced indigenous politicians in Canada and Latin America. To consider how indigenous... Nope, không có influence ở đây. Anh không nghĩ là cái này là độ khó 3 trên 3 đâu, bởi vì cái này nó khá là dễ. Xem thử cả hai bạn đều đúng này. Bạn còn bạn Bách hình như mới gửi đáp án mà bạn gỡ rồi à? Bách gửi lại đi chưa? Dạ, Gửi lại đi để anh xem thế. Này, câu tiếp theo nhé. Following text, cái này rất là quan trọng nhé, các bạn không được bỏ qua cái blurb đấy. The following text is adapted from Paul Laurence Dunbar's 1902 novel The Sport of the Gods. Joe and some of his family members have recently moved to New York City. Joe was wild with enthusiasm and with a desire to be part of all that the metropolis meant. In the evening, he saw the young fellows passing by dressed in their spruce clothes, and he wondered with a sort of envy where they could be going. Back home, there'd be no place much worth going to, except the church and one of two people's houses. Một trong những cái của purpose structure and purposes ấy, thì các bạn sẽ phải đọc cái câu hỏi và đọc cái options trước khi các bạn có thể loại suy được, và hầu hết thì các bạn sẽ không có đưa ra một cái đáp án cụ thể trước khi các bạn loại suy được đâu, bởi vì đôi lúc nhé, các văn bản khoa học thì nó sẽ rất là obvious, ở những câu đầu nó đã nói đến cái purpose của nó rồi, nhưng mà ở những cái văn bản ví dụ chuyện như thế này ấy, thì nó sẽ mơ hồ một chút, thì các bạn cũng không cần phải xác định ngay từ đầu đâu, các bạn có thể nhảy xuống và POE luôn cũng được. Cái này là to illustrate a character's reaction an an environment. Rồi đấy, why a character has traveled to a city. Nope, không có why nhé. Cái này không có why nhé. It compares a character's thoughts to an event at two different times of day. In the evening, back home. Nope, cái này không phải là two different times of day. Ờ, nó chỉ nhắc đến in evening và back home này kia. Back home thì không phải là time of day mà là một cái thời trước. It represents a character feeling regret over leaving home. Nó cũng không có regret nữa. Ở đây không có regret về việc leaving home nữa. Was wild with enthusiasm, with desire to be a part of men. And he wondered with sort of envy where they could be going. Back home there had been no place. Cái này chỉ so sánh thôi, chứ nó không có envy. Nhé. Câu A. Rồi, tiếp đến với câu câu này. Câu
San Francisco is known for the colorful murals painted on many of its buildings. The densest collection of murals is found on Balmy Alley in the Mission District neighborhood. In the 1970s, Latina artists painted vivid scenes of community life on walls along this block. As the original murals have faded, later generations of artists have painted new ones over them. As a result, Balmy Alley had become a living showcase of San Francisco's artistic spirit, with its murals reflecting changes in the cultural life of the city. Thế bây giờ mình thấy là cái này nó nói đến murals và nói đến vai trò đúng không? Anh nghĩ là nó sẽ nói đến vai trò đầu tiên. Thì bây giờ mình xem thử cái POE như thế nào nhé. Ờ, câu này to compare the Balmy Street in San Francisco. Nope, cái này là không có so sánh với other murals nhé. To offer an overview of the history and importance, còn để đó đã. To urge people to protect, nope, không không có khuyên. Mấy cái câu SCG nó rất là obvious luôn, nên là nếu mà nó kêu các bạn nên bảo vệ cái này cái kia thì các bạn hãy chọn câu đấy, nhưng mà cái này nó không hề nói gì đến khuyên nhủ hay là răn đe các thứ, nên là mình cứ để đó. Câu đây: to describe the rise of mural painting in San Francisco beginning in the 1970s. Rising of mural painting beginning in the 1970s. Nó không không đúng đâu, nó không nói đến một cái progress đấy, không nói đến một cái name for colorful murals painted on the on many of its buildings. Densest collection murals found on painted vivid scenes. Cái này thì anh nghĩ là chỉ nói đến cái lịch sử hình thành này và cái gọi là cái ý nghĩa, chứ nó không có nói đến rise. Rise là ví dụ ở năm đầu tiên thì nó không phổ biến, năm thứ hai là vì chính sách nào đó nó phổ biến hơn, rồi các thứ nó sẽ có cái progress. Anh nghĩ là câu B. Chưa? To offer an overview of the history and the importance of Balmy Balmy Alley murals. Câu B. Rồi xem thử các bạn. Vừa nãy là câu này là câu ơi đây, câu này câu 1 nè, phía dưới là câu 2 này, đây nữa là câu 3 này, 3B. Đấy. Rồi các bạn làm đúng, khá là ok. Câu này thì về poem, và các bạn thấy câu này khá là dễ đúng không? Difficulty là chỉ có 1/3 thôi. The following text is from Georgia Douglas Johnson's 1922 poem Benediction. Go forth, my son, winged by my heart's desire. Great reaches yet unknown await for your possession. I may not, if I would, retrace the way with you. My pilgrimage is through, but life is calling you. Cái này khá là căng đúng không? Bây giờ mình xem thử. To express the hope that the child will have the same accomplishments as his parents did. To suggest that raising a child involves many struggles. To warn that a child, he will face many challenges throughout his life. To encourage a child to embrace the experiences life will offer. Go forth, my son, go forth. Winged by my heart's desire, great reaches yet unknown. Đi khám phá. For your possession, I may not if I would. Có nghĩa bố sẽ không cầm cự con lại. Retrace the way with you. My pilgrimage is through, but life is calling you. Đấy, nói chung cô đề đấy. Đi xa, chạy thật xa vào. Cái này không có warn này. Cái này đề xuất chứ không có warn. Suggest cũng không luôn. Raising involves many struggles. Cái này đang nói với con chứ không phải nói với ba mẹ khác. Express hope that we have some. Nope, cái này cũng không luôn. Rồi, đây là câu 5. Câu 5. Câu 5 đúng không? À không, cứ câu 4. Câu 4D. 32. Okay. Rồi ok. Câu này. Musician Johnny Mitchell, who is also a painter, uses images she created for her album covers to emphasize ideas expressed in her music. For the cover of the album Turbulent Indigo, Mitchell painted a striking self-portrait that closely resembles Vincent van Gogh's self-portrait with bandaged ear.
The image calls attention to the album's title song, in which Mitchell sings about the legacy of the post-impressionist painter. In that song, Mitchell also hints that she feels a strong artistic connection to Van Gogh, an idea that is reinforced by her imagery on the cover. Some to imagery on the cover. Claim about Mitchell, then is a Ganella structure, then gives an example supporting that claim, discusses influence on Mitchell. Striking self-portrait closely resemble. Cái này có phải là influence on Mitchell không? Then considers Mitchell influence on other artists. An idea reinforced by her. Không, cái này chỉ nói đến Mitchell thôi, chứ không nói đến other artists. It describes a similarity between two artists. Then notes a difference between them. Nope, cái này không nói đến difference rồi. Difference it describes the song On Turbulent Indigo, then explain how they relate to the album cover. The image calls attention. Song. Không, cái này nói đến cái image, the cover, rồi đưa đến cái title song. Chứ không phải là nói từ title song đưa đến cái cover. Nó bị ngược mất rồi. Nên là chỉ còn một câu A thôi. Được chưa? Đây là câu A. Đúng rồi. Tiếp. Câu ok. Câu này. The following text is from 1920. Câu này là câu 5 rồi đúng không? Câu này là câu 5. Xuống câu 6. Following text is from 1924 poem cycle. Darcy is citizen of the Confederated Salish and Kootenai tribes. Rồi, cái này cũng khá là challenging. Nhưng mà xem thử, cứ đọc trước các khoan đã, chưa thấy sống cão ngã tay trèo nhé. Mình cứ đọc trước hết rồi mình POE từng lần một. Bởi vì POE cái gì nó cũng rất là dễ so với việc mình đọc cố hiểu rồi mình chọn ra câu đúng. Mình cứ POE thôi. There shall be new roads wending, a new beating of the drum. Men's eyes shall have fresh seeing. Grey lives reprise their span, but under new suns being, completing what night began. There'll be the same back spending, the same sad feet soul drum, when this night finds its ending, and day shall have come. Wow, cái này khá là tense đúng không? Bây giờ mình xem main purpose of text. To consider how repetitiveness inherent. Đây, bây giờ đôi lúc nhé, khi mà mình không hiểu cái bài nó nói đến cái gì, mình có thể dựa vào cái option, như là cái kỹ thuật này anh cũng đã bày các bạn rồi, thì mình dựa vào option. Đôi lúc mình đọc xong và mình đọc cái options, nó sẽ something clicked, có nghĩa là nó sẽ resonate với mình một chút và nó gọi là nó rất là make clear, được chưa? Thì lúc này các bạn sẽ thấy là anh thấy tự nhiên anh mới đọc câu A, anh sẽ nghĩ là anh hiểu được cái gì đấy rồi này. New roads, a new beating, men's seeing. But under new suns being, completing what now began, there will be the same back spending, the same sad feet, find its ending, they shall have come. Rồi sang tới câu B, question whether activities completed one time a day are more memorable at the time of day. To refute the idea that joy is more commonly experienced emotion. No, can I go say a sign? Demonstrate how the experience of individuals relate to the experience of the communities. Cái này cũng sai luôn. Câu A, câu B này. To question whether activities completed at one time of day are more memorable. The same, anh nghĩ là câu A đúng hơn. Bởi vì là cái này nói đến same chứ nó không có nói cái này. Nó nói đến one time of day, đúng. Nó nói đến sun là buổi sáng và nó nói đến night của tối, nhưng mà nó không nói đến cái nào nó memorable hơn, nó cái nào nó có impression, nó ấn tượng hơn. Này, đến câu A đấy. Đúng rồi, câu A. Câu này câu 6. 139 xem thử. 39 là trừ đi khoan, hồi nãy là 33. Hồi nãy 33 là 29 đến 39 thì này là 33 đến 43. Rồi 33 đến 43 đấy là vì trễ 4 câu à. 9 đến 39. Câu này là trang 39 trừ 4 là bằng 35. 15A, 6A, đúng rồi. Các bạn làm đúng ấy. Khá tốt.
The following text is adapted from Oscar Wilde's 1897 non-fiction De Profundis. People whose desire is solely for self-realization never know what they are doing. They can't know, in one sense of the word, is of course necessary to know oneself. That is the first achievement of knowledge. But to recognize that the soul of a man is unknowable is the ultimate achievement of wisdom. The final mystery is oneself. When one has weighted the sun in the balance and measured the steps of the moon and mapped out the seven heavens star by star, there still remains oneself who can calculate the orbit of his own soul. Rồi, this function of the underlying question reinforces the text skepticism. Text skepticism hay là possibility of achieving self-knowledge. It speculates that readers share doubts expressed in the texts. Cái này chắc chắn không phải này. Cái này không hề nhắc đến gì đến readers. Đang có khi họ đang question cái existing của bản thân ấy. Caution readers that the text direction is hard to follow. Cái này càng xa nữa. Concedes that the concede này có nghĩa thừa nhận đúng. Mình không muốn đúng nó đúng nhưng mà mình thừa nhận nó đúng thì nó gọi là concede. Concedes that the definition of self-knowledge is advanced in the text is unpopular. Definition advanced in the text. Rồi, câu A đấy. Được chưa? Reinforces the skepticism. Who can calculate the orbit of its own soul? Đấy, xem các bạn. À, con này trễ 4 câu đúng không? Cái này là trang 40, 36, 36A nhé. Rồi, tiếp. Câu này. For his 1986 câu 8. 1986 album Keyboard Fantasies, Beverly Glenn Copeland wrote songs grounded in traditional folk and soul and folk music, when accompanied them with futuristic synthesizer arrangements featuring ambient sounds and complex rhythms. The result was so strange, so unprecedented, that the album attracted little attention when first released. In recent years, however, a younger generation of musicians has embraced the stylistic experimentation of keyboard's fantasies. Alternative R&B musician Blood Orange and Moses Summy, among other contemporary recording artists, cite the album was an influence. Anh nghĩ là cái này là function của cái này là kiểu cụ thể hóa hay là nêu ra ví dụ example ấy. Nên xem thử. It urges, câu này có 35 á. Còn câu này là câu 40 trừ 40 trừ 4 là bằng 36 mà. Câu này câu 36 mà. Anh xem câu trên 5 câu à? 33 đến 44. À, 33 đến 44 này. Anh check lại nhé. Câu bạn Kiên thấy câu này có phải câu 1 không? Câu này câu 1 đúng không? Là câu 29 đúng không? Câu 1 này, câu 2. À, bị cách một ô đó rồi, câu 2. Câu 3, câu 4, câu 5, câu 6, câu 7. Đấy là câu 8, 40. Rồi đúng rồi, nó bị mới cách một dòng ở ngay đằng sau câu 1 luôn thì này trên 5 câu. Câu 35, 35 là câu mấy đây? Câu A, ok. Kia làm đúng rồi đấy. Cái này câu 8 là it urges contemporary musicians to adopt the unique sound. Nope, không phải urges nhưng mà nó đưa ra cái concede, có nghĩa là cái sự thừa nhận của giới trẻ hiện nay. Response to criticism of keyboard fantasies by some. No, không phải criticism, cái này là người ta đang khen thì có. Offers examples, đấy, examples of younger musicians whose work been impacted. Contrast keyboard fantasy. Nope, không có contrast. Example. Đấy, bây giờ thực chất mình nhìn qua cái gạch chân ở dưới thì anh thấy nó dễ hơn một chút đấy. Rồi, đến câu 9. In most building demolitions,
The building materials are destroyed and sent to landfills. City officials in Portland, Oregon, wanted to reduce this waste. The officials passed a law requiring demolition companies to deconstruct some building instead. The construction involves carefully taking buildings apart piece by piece. Damage to the materials is avoided so that they can be reused in new constructions. A 2019 study found that 27% of materials from deconstructions in Portland were able to be reused. The remaining materials were processed for recycling instead of going to the landfill. Phil, to explain an effort made by the city of Portland to reduce demolition waste and some result of that effort. Explain. To show the popular support for measured reduced waste increase. Nope, cái này không có nói đến cái xu hướng thịnh hành ấy. To argue that building deconstruction is not as effective as other measures at reducing demolition waste. Building deconstruction, à không, cái này đang khen deconstruction chứ nó không có nói đến cái khác nữa nhé. Do you discuss laws aim to reduce demolition waste in Portland and compare them to similar laws in the... không có nhắc đến other cities. Câu A thôi. Được chưa? Rồi, câu A. Và cuối cùng câu 10. Câu này, the following text is from Holly Goldberg Sloan's 2017 novel Short. More than 2 years ago, my parents bought a piano from some people who were moving to Utah. Mum and Dad gave it to my brothers and me for Christmas, and I had to act really happy because it was such a big present. But I pretty much hated the thing from the second it was carried into the hallway upstairs, which was right next to my bedroom. The piano glared at me. It was like a songbird in a cage. I wanted to be set free. It wanted to be set free. Purpose of the text. It explained why the narrator always wanted a piano. Cái này câu này không thích thì có. It establishes how the narrative feels about piano. It suggests that the narrator's brothers are talented. Nope. Describes the event that led narrator to buy. Nope. Câu B. Chơi cái này khá là dễ. Rồi, ok, câu B. Đấy, 10 câu. Không, khoan. Câu 10. Câu 10 là B. À, ok. Em mới thấy mấy bạn làm. Rồi, câu 11. Câu 11. The following text is from Charlotte Perkin Gilman's 1910 poems, The Earth's Entail. No matter how we cultivate the land, taming the forest and the prairie free, no matter how we irrigate the sand, making the desert blossom at command, we must always leave the borders of the sea, the immeasurable reaches of the windy wave-wet beaches, the million-mile-long margin of the sea. Cái này là chia ra là hai cái vế rõ ràng này. Cái này theo command của mình và cái này là theo mình không thể ảnh hưởng được. Must always leave the borders of the sea. Describe the overstructured text. The speaker argues against interfering when it gives evidence supporting. Không có evidence nhé. The speaker presents an account effort to dominate nature then cautions only temporary. Nope, không có temporary. Nó nhắc đến những cái mà mình có thể kiểm soát này và những cái mình không thể kiểm soát đây này. Được chưa? The speaker provides examples of an admirable way of approaching nature and then challenges that approach. Nope. Không có challenge. The speakers describe attempts to control nature and then offers reminder that not all nature is controllable. Rồi đây, ở đây. Cái câu này khá là dễ. Và độ khó 2/3 đấy. Đó. Ok. Nói chung bài hôm nay thì mình ôn tập là chủ yếu. Đến thứ bảy thì anh sẽ củng cố lại một số kiến thức mà về inferences và về những cái gọi là trích xuất dữ liệu if true ấy, kiểu như thế. Which finding if true would most. Anh sẽ focus đấy, chủ yếu vào cái đấy. Và nếu mà các bạn có suggestion để củng cố vào buổi học cuối ấy, thì các bạn vẫn có thể nhắn cho anh. Anh xem tự anh có cái gì giải đáp thì giải đáp cho cả lớp luôn. Và tuy nhiên các bạn tuần sau nếu mà các bạn có câu hỏi gì hay là thắc mắc gì trong cái khâu chuẩn bị cuối cùng, công đoạn cuối cùng ấy, thì các bạn cứ gọi mà nhắn anh ấy và anh sẽ sắp xếp và sẽ tư vấn cho các bạn. Vì cái cuối cùng thì suy cho cùng thì mình cũng đã gần xong rồi đấy, mình đang approach cái cái finish line rồi nên các bạn cố gắng nhé. Rồi các bạn có câu hỏi gì nữa không nào?
Ok, nếu không còn câu hỏi gì nữa thì anh chúc các bạn học tập tốt nhé. Còn một tuần nữa thôi, cố lên nào. Bye bye mọi người nhé.